hơi trai vậy thôi còn đây là thay cái thơ mấy cái kia chăm chuột nhiều mỗi nhóm đó nè với ông nhóm mình mỗi nhóm mình nhóm mình chơi gì mà này cái này bao nhiêu này du năm thôi không cái này miền ngọt nó chả video này ngọt không cái này không cái du nào bao nhà đây nó từ màu bây giờ từ màu màu này
มันเราการแจ้งไม่ก่อนอาเชียนกระต่อจะนอนกันจะไปจะมองmuối muộn thì có thể là các bạn mà hỏi
con này đâu gì đó nó ngồi mình còn Nào ra đây, cái này. dây thôi. Đây cái gì? Thấy không? Đây là con măng. Chip anh đi mà. Rồi. Tay vô đập thư đây à, tay vô là con mồi đây đây là cái con lát không ủa đây bên đây trong đây nó có đây thì con thôi tôi